Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bao chiên nha. Với cái cách làm này, bánh bao bên ngoài thì giòn, bên trong cùng với nhân thịt, trứng, lạp xưởng, đậm đà thơm ngon. Và cái công thức này ngoài cái cách chiên, các bạn cũng có thể áp dụng cho cái cách hấp cũng ngon luôn nha. Bây giờ thì mình mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện nè. Ở đây mình chuẩn bị gói bột mì đa dụng nha. Các bạn dùng hiệu nào cũng được hết trơn á. 1 muỗng canh đường, chút xíu muối. Bên đây thì mình có 1 muỗng cà phê men khô, men này nè. Và nước thì mình dùng ở đây 200ml ha, nước ấm nhẹ nhẹ thôi. Rồi sẽ cho 1 muỗng canh đường vô trong thau. Các bạn sẽ lường 1 muỗng cà phê men vậy nè, là khoảng 4g men. Cho vô hết luôn. Rồi mình thêm vào đây 200ml nước á. Nước nguội hoặc là nước ấm nhẹ cũng được, nhưng mà đừng có nóng quá, nó sẽ chết men. Thì men nó sẽ không có hoạt động, làm bột của mình nó không nở được. Khi trộn lên thì các bạn thấy men nó nổi lên trên mặt nhanh liền vậy nè, là men còn hoạt động tốt. Rồi mình cho muối vô. Tiếp theo thì mình khuấy đều một cái rồi mình cho bột vô nha. Vừa cho thì các bạn vừa trộn như nè. Cái lượng nước này thì mình dùng là 350g bột, tương đương là 35 muỗng canh lưng, không có đầy. Trộn sơ qua thì mình thấy bột nó hút hết phần nước, thì các bạn cứ trộn vậy nè. Nếu như thấy có hơi khô thì mình cho thêm chút nước nữa, tùy theo cái độ hút nước của bột nữa, nhưng mà mình thấy vậy là nó vừa ha. Rồi thêm muỗng canh dầu ăn, nhồi đều lên. Khối bột nó sẽ dẻo mịn và nó không có quá khô. Nếu mà khô quá ra cái bánh nó nở không ngon đâu, nó sẽ bị hơi chai chai á. Rồi mình chỉ cần nhồi sơ 5 phút thôi, cho bột nó thấm đều nước, phần da bên ngoài nó láng mịn là được rồi. Các bạn sẽ đậy kín lại, rồi mình để cho bột nghỉ nha. Không có cần phải ủ, mình chỉ cần để 15 phút là được. Tiếp theo thì mình dùng ở đây 200g thịt nạc ha, mình xay ra, mình dùng nạc vai á. 2 cái cây lạp xưởng khô vậy nè, cho nó thơm ngon. Nửa cái củ sắn thôi, phần nhân này không cần phải nhiều quá. Nấm mèo mình ngâm nước cho nở mềm. Hành lá và ngò rí cho thơm nhân. Cuối cùng là 2 cái củ hành tím. Lạp xưởng thì các bạn sẽ cắt lát mỏng mỏng ra, một chút nữa mình cho vào cái bánh cho nó đều. Hành lá và ngò mình cũng cắt nhỏ luôn nha. Cắt mỏng mỏng vậy nè. Xào nhân thì nó thơm. Cắt xong để qua bên. Tiếp theo là củ sắn, mình cắt cái lát mỏng ra. Xong rồi cái cắt sợi lại. Các bạn cắt cho nó nhỏ nhỏ cho nó đều. Mình cắt hạt lựu luôn nha, càng nhỏ thì nó nhanh chín. Nấm mèo cắt nhỏ ra luôn. Băm sơ cái phần hành tím rồi đi xào luôn ha. Mình cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn, xào thơm hành tím. Khi hành đã vàng thơm thì các bạn cho thịt vô mình xào với lửa lớn cho thịt nó săn thơm lên. Khi thịt săn thì các bạn hãy cho củ vô nha, vậy thì nó sẽ thơm hơn. Đảo sơ qua nữa rồi mình cho nấm mèo vô. Rồi bây giờ các bạn sẽ nêm nếm. Mình nêm vào trong đây muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh đường, muỗng canh dầu hào. Rồi trộn sơn cái nữa rồi cho tiêu xay vô. Phần nhân nó đã chín được phân nửa, các bạn hãy cho hành lá và ngò vô cuối cùng. Mình xóc đều lên nữa rồi mình tắt bếp. Bên đây thì mình có luộc trứng cút nha. Luộc khoảng 5 phút là nó chín nè. Các bạn xóc với nước lạnh để cho phần vỏ nó nhanh tróc. Rồi cái mình lột ra nó dễ dàng. Lột rồi để qua bên. Quay trở lại thau bột, mình để 15 phút cho bột nghỉ. Bây giờ các bạn sẽ lấy khối bột ra. Lúc này thì bột nó chỉ nở ít thôi nha, chưa có nở nhiều quá đâu. Phủ chút xíu bột áo, các bạn nhồi sơ lại nữa rồi cái mình chia bột luôn. Thì cái bánh bao chiên mình không có cần phải chia bột lớn quá đâu, tại vì một chút mình gói nhân nữa rồi cái bột còn nở ra. Mỗi một cái viên bột thì các bạn chia khoảng chừng 2 muỗng canh bột là nó vừa. Chia xong hết rồi phủ chút xíu bột khô, cái mình sẽ lấy từng cái viên bột các bạn túm nó lại,
lẫn từ bên ngoài vào trong, giúp cho cái miếng bột nó mịn hơn á. Làm lần lượt cho đến hết, xong rồi cái đi cán. Cán sơ qua một lần rồi các bạn phủ bột áo, rồi cái mình để qua một bên, cái cán hết, xong rồi cái quay trở lại. Cái miếng nào mà các bạn cán trước á, thì mình sẽ đem mình gói nhân. Vậy á, thì bột sẽ không có bị co, dù là bánh hấp hay là bánh chiên cũng vậy luôn. Mình cứ cán sơ qua một lần, phủ thêm chút xíu bột khô. Khi mà cán trở lại á, cái miếng bột nó láng mịn và nó mỏng nè, không có bị co bột ha. Mình muốn cán mỏng đến đâu là nó sẽ co giãn đến đó luôn. Gói nhân, thêm một cái bánh vậy mình múc muỗng canh nhân, xong rồi cái cho cái trứng vào giữa, thêm 2 cái miếng lạp xưởng nữa. Rồi bây giờ mình túm cái mép lại vậy nè, xếp lại từng mép đơn giản thôi, không có cần phải cầu kỳ quá ha. Rồi cái máu thì các bạn chốt lại cho nó dính chặt để nó không bị bung. Mình gói tiếp một cái nữa cho các bạn xem kỹ hơn. Mình cứ cho viên nhân vào giữa, rồi cái mình túm nhân này thì không có cần phải vo trước đâu, bánh này dễ lắm, các bạn túm cho nó sát cái mép là được. Bánh chiên á, mình không có sợ nó chảy xệ như là bánh hấp, cho nên là không có cần phải túm cái viên nhân mình vo trước làm gì mất công. Làm xong hết rồi á, thì để yên 10 phút nha, hoặc là 15 phút để cho những cái cánh của cái bánh này nó nở bung ra. Quay trở lại thì mình để 10 phút thôi, tại vì hồi nãy bột đã để nghỉ 15 phút về thời gian mà mình gói bánh nữa. Khi mà thấy cái cánh nó bung ra hết thì hãy đi chiên. Và dầu vừa sôi thì mình hãy thả bánh vô chiên nha. Chiên ở mức lửa trung bình, không có cần phải đợi cho nó sôi quá, vừa sôi lên là mình chiên từ từ được rồi, làm vậy bánh nó mới ngon. Chiên thì các bạn để dầu nó hơi nhiều một chút, cái bánh nó phải ngập dầu thì nó mới nở đều, và bên trong nó chín kỹ, ở bên ngoài thì nó giòn. Mình xoay hồi thấy nó vàng rồi nè, bây giờ đè nó xuống nha, để cho nó ngập dầu, tại vì bánh bao nó sẽ bị nổi lên trên mặt á. Cho nó vàng đều hết luôn, vừa đè vừa xoay vậy nè, thì dầu nó bám đều xung quanh bánh, nó chín kỹ. Bánh đã vàng đều thì mình sẽ vớt bánh lên. Đây các bạn thấy ngon ha, ở bên ngoài nó giòn rụm luôn nè, màu vàng ươm luôn. Chiên lần lượt cho đến hết cái phần bánh này. Mình làm xong rồi nè các bạn, bánh bao tròn trịa, nhìn rất là xinh xắn, bắt mắt và hấp dẫn. Dù có nguội nhưng mà bánh ở bên ngoài vẫn có cái độ giòn, không có hề mà bị mềm xèo luôn nha. Cái bánh nó tròn đều đẹp, thì làm ăn cũng được, mà các bạn làm áp dụng để bán cũng được luôn. Bánh vẫn ngon, và mình để vài tiếng cái lớp bột ở bên ngoài nó vẫn giòn nha. Bên trong thì nó xốp mềm, phần nhân thịt đậm đà nè, có cho thêm lạp xưởng nó có cái mùi hương từ lạp xưởng ra, nó cũng ngon, rất là hấp dẫn luôn á. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh, chia sẻ những video để mọi người cùng biết món bánh bao chiên làm đơn giản ngay tại nhà thưởng thức. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.